Hi guys, chào cả lớp nha. Now let's review vocabulary of Unit 2, Health. Listen and repeat after me. Các em sẽ nghe và nhắc lại cho cô nha. Allergy, allergy, allergy. Calorie, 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 calorie. Compound, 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 compound. Good. Concentrate, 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 concentrate. Conjunction, conjunction, conjunction. Coordinate, coordinate, coordinate. Cough, cough. Depression, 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 depression. Trong âm dâm tiết thứ hai các em nhá. Các em đọc nhấn mạnh hơn âm tiết fresh. Depression. Diet, diet, diet. Essential, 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 essential. Expert, expert, expert. Independent, independent, independent. Trọng âm dâm tiết thứ ba. Independent, independent. Itchy, itchy, itchy. Junk food, junk food, junk food. Myth, myth, myth. Obesity, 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 obesity. Trọng âm dâm tiết thứ hai các bạn nhé. Âm tiết B. Obesity. Pay attention, pay attention, pay attention nghĩa là lưu ý, chú ý đến cái gì đó. Sau pay attention, pay attention sẽ là to các em nha. Pay attention to, chú ý vào cái gì đó. Put on weight, put on weight, tăng cân, lên cân. Put on weight, cô giảm nối âm. Put on weight, weight, weight. Sickness, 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 sickness. Sport, sport, sport. Stay in shape, stay in shape, stay in shape. Sunburn, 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 sunburn. Trialon, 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 trialon. Vegetarian, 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 vegetarian. Ok, các em nghe video nhiều lần và luyện tập lại cho cô nha. Bye bye guys.